đẹp quá bự luôn anh em ơi. Trời ơi chó này có cái chục ký hơn rồi nè. Bên chục ký luôn chứ. Đó. Quá màu. Quá trời. Lông lá bóng mượt nha. Đó. Trời ơi nó to đùng thế này nè. Trời ơi. Xứng đáng đồng tiền bát gạo luôn nha. Cái nha. Cái số 1 nha. Rồi, cái số 2 ra đi. Trời ơi, tập quá bự luôn. Cái số 2 luôn nha. Ra sập rồi. Chân tay to đùng quá. Cái số 2 to quá. Chừng cái tay. Chừng nó găng luôn. Rồi nguyên cặp luôn nha anh em. Trong nhà trong xưởng là ok luôn. Có một bầy chó sinh sản luôn nha. Chó này lớn rồi nuôi hả? Đốt kế giai đoạn luôn nha.